Cảnh quay an ninh sau đây. Kênh không rõ nguồn gốc của nó, nhưng theo người chia sẻ cho biết, nó được quay lại bởi một trong những camera an ninh bên trong khu sân sau của một ngôi nhà ở vùng quê Long Xuyên, Việt Nam. Người chia sẻ cảnh quay cho biết, khi sự việc xảy ra đã hơn 10 giờ đêm, khung giờ mà mọi hoạt động bên ngoài đã dừng hẳn. Và cũng chính lúc này những con chó trong xóm bắt đầu làm nhiệm vụ của mình, đó là trông chừng nhà cho gia chủ. Nhưng đôi khi thứ mà chúng thấy không phải là một tên trộm hay một ông say xỉn nào đó đang đi siêu vẹo trên đường, mà là một thứ rác khác, giống như cánh quay này. Xem nha. Lúc bấy giờ bên kia khu sân sau xuất hiện một thứ gì đó không rõ hình thù, đang di chuyển từ trái sang phải và dần tan biến khỏi tầm nhìn camera. Đến bây giờ người ta vẫn không thể xác định đó là gì. Chỉ có những con chó ở gần đó nhìn thấy và sủa liên hồi như muốn xua đuổi thứ bí ẩn kia. Một số người sau khi xem qua cảnh quay đã có lời giải thích. Hình dáng kia là một người bình thường. Vì khoảng cách xa, trời lại tối nên camera không thể lấy nét được người kia, và kết quả cho ra là một hình ảnh mơ hồ, như là một làn sương mờ như vậy. Nghe có vẻ hợp lý, nhưng số khác lại không hoàn toàn đồng ý. Bởi rõ ràng khung cảnh xa xa, và nhất là những con chó kia không bị mất một chi tiết nào cả. Duy chỉ có thứ không thể xác định kia là mờ ảo, khó nhìn thấy mà thôi. Nếu bạn có lời giải thích hợp lý cho cảnh quay an ninh này, bạn hãy mạnh dạn đặt nó dưới phần bình luận nhé. Cảnh quay đáng lo ngại sau đây đang được lan truyền trên các nền tảng, đặc biệt là TikTok. Không rõ nguồn gốc cảnh quay này đến từ đâu, nhưng người chia sẻ cho biết rằng sự việc xảy ra đã tạo ra những cuộc tranh luận không hồi kết. Người tin, người không. Bạn hãy xem qua và cùng chia sẻ cảm nghĩ của mình nhé. Xin mời. Khi đang đi lại trong bếp, một người phụ nữ đã bị kéo bởi một lực rất mạnh nắm vào đuôi tóc của cô, khiến cô ấy bật ngửa ra sàn như thế. Một số người sau khi xem qua cảnh quay dị thường hoàn toàn không tin đó là thật. Họ tin cảnh quay đã được dàn dựng một cách tinh vi. Nhưng trái với những bình luận đó, có một bình luận rất khác. Người đó nói rằng họ có biết người phụ nữ trong cảnh quay, và trước khi sự kiện đáng sợ đó xảy ra, người mẹ chồng của cô ta vừa mới qua đời. Nghe đầu khi còn sống, bà ấy và người phụ nữ kia không hòa thuận với nhau. Và người đó còn chỉ ra một chi tiết khá bất ngờ, khiến cho những người không tin cũng phải xem xét lại cảnh quay này. Đó là ngày khi bị nắm và kéo đuôi tóc, ở phía bên kia có một tấm kính, và khi nhìn vào đúng khoảnh khắc người phụ nữ bị kéo, bạn sẽ có thể nhìn thấy có sự xuất hiện của một bóng đèn bí ẩn hiện ra và biến mất rất nhanh. Có thể nói từ một cảnh quay khó tin, nhưng sau đó người ta đã nhanh chóng bị thuyết phục bởi sự hiện ra và tác động cực mạnh này. Cảnh quay sau đây được lấy từ một trong những camera an ninh bên ngoài trụ sở hành chính đâu đó ở Mexico.
Lúc bấy giờ là ca trực của hai nữ nhân viên, và khi họ kiểm tra camera an ninh trong khu vực, vô tình họ nhìn thấy một thứ gì đó đang lượn lờ bên hông trụ sở. Ngay lập tức một người đi xuống kiểm tra. No, no aparece nada. Igual es... Ah, ya apareció otra vez. Ya apareció otra vez. Está al lado izquierdo tuyo. Se ve el lado izquierdo. ¿Dónde estoy yo? Sí, el lado izquierdo tuyo está parado. Acá lo estoy grabando. Marica, pero aquí no se ve nada. O sea, del lado de donde están los árboles, arriba. Desapareció otra vez del lado derecho. Del lado derecho. Ahí apareció otra vez. No, ahí está frente tuyo. ¿Hablo? Está frente tuyo. Yo sé que ahora está más arriba. Y que la estoy llamando y no. Bueno, lo que es está volando ahí. Ahí está frente tuyo, marica. Frente tuyo está. Vienes tú. ¿Cómo? Que ahora vienes tú. Toca, para ver si me hace caso. Que no se ve nada, Mercedes, son los mosquitos. ¿Será mosquito? No, eso no es mosquito. Eso no es mosquito. ¿Dónde está ahora? Ahí está frente tuyo. Acá lo estoy grabando en mi celular. Pero del lado afuera. Del lado afuera. Quedó quieto. No, ahí está frente tuyo. Aparece y desaparece, se ve borroso, otra vez se ve así, el palito así completo y así. Pero al frente tuyo está. No, grábalo, porque aquí no se ve nada. Se ven solo zancuditos. Bạn cũng thấy mà đúng không? Một thứ gì đó có màu trắng, hình trụ đang bay lượn lờ ở phía bên kia, gần những gốc cây to kia. Nhưng điều kỳ lạ là mặc dù nó bay lạ đà cách người nữ nhân viên kia không xa, nhưng cô ấy nói rằng cô không nhìn thấy gì cả. Như thể thứ bí ẩn đó chỉ được nhìn thấy trên camera mà thôi. Họ cho biết cái thứ kỳ lạ đó đã xuất hiện rất lâu ở gần những gốc cây lớn kia. Ban đầu nó không di chuyển nhiều, nhưng kể từ khi có người đi xuống kiểm tra, nó trở nên linh hoạt và di chuyển nhiều hơn. Họ tin đó không phải là một luồng sáng thông thường được tạo ra bởi những ánh đèn gần đó, bởi bằng mắt thường không thể thấy được nó. Và nếu đó là một linh hồn thì chắc chắn nó là một linh hồn thân thiện, bởi nó luôn giữ một khoảng cách nhất định với người nữ nhân viên kia.